BC Delta DVB12SE2 được cấp nguồn và kết nối với máy tính thông qua các RS 485, và đây là giao diện trên SCADA. Xin chào các anh chị, em tên là Linh, kỹ sư của ATS SCADA Lab. Hôm nay em sẽ hướng dẫn các anh chị cách đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ BUC Delta DVB12SE2 lên phần mềm AT Driver Server sử dụng dây cáp RS485. Để hiểu rõ chi tiết hơn, xin mời các anh chị đi vào vòng hướng dẫn của em. Tiếp theo em sẽ hướng dẫn các anh chị chi tiết các bước để đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ BUC Delta DVB12SE2 lên phần mềm AT Driver Server. Thì đầu tiên các chị phải đấu dây cấp nguồn cho BUC và truyền thông bằng dây RS485 lên máy tính. Để sử dụng phần mềm AT Driver Server thì đầu tiên mấy các anh chị cần phải cài gói ATS SCADA. Cách tải và cài gói ATS SCADA này em đã hướng dẫn ở clip trước, các anh chị có thể xem lại. Thì sau khi tải và cài xong thì các anh chị có thể mở phần mềm AT Driver Server lên, chạy với quyền admin. Sau đó chọn click add to a channel, đặt tên. Chúng ta sẽ sử dụng driver đó là Modbus RTU. Chọn OK. Thì ở đây sẽ chọn cộng công. Để biết được mấy các anh chị đang nhận cộng công nào thì các anh chị có thể chọn vào biểu tượng Windows, cái chuột phải, chọn Device Manager, chọn vào bot. Thì đây đang nhận cộng công 7 dây truyền thông RS485. Thì đây chúng ta sẽ chọn cộng 7. Các thông số truyền thông này là được xét trong BUC, trên phần mềm BUC. Đây là phần mềm dùng để lập trình cho BUC Delta. Đầu tiên ta sẽ có hình truyền thông cho nó. Chọn driver 1, chọn com, chọn vào driver 1, chọn Z. Thay ta sẽ chọn RS485, chọn cộng con, chuyển sang RTU, có hình bao ray 9600, và Parity chọn N, sau đó OK. OK, nhấn OK. Và trên BUC này đã có một đoạn code là dùng để mua giá trị 10 vào vùng nhớ để không khi M5 cho phép. Thì sau khi đã có các thông số truyền thông set trên phần mềm BUC thì chúng ta sẽ set theo đúng như vậy. Ở đây đang set bao ray là 9600, battery non, data bit là 8, top bit là 1. Chọn OK. Theo cái chuột phải new device, đặt tên là DVB12SE2. Device ID này cũng được set trong phần mềm lập trình BUC. Ở đây để là 2. Và ở đây cũng sẽ có read block setting này, và cũng sẽ có các vùng dữ liệu như là coil, input contact, input register và holding register. Thì ở đây chúng ta sẽ cài đặt theo dạng đọc buffer dữ liệu lên. Ví dụ như đây from 1 tới 10 thì sẽ đọc từ vùng nhớ từ 0x1 cho tới 00010. Và block read area này chính là số tắt
chúng ta sẽ quét trong một chu kỳ. Nếu dự án chúng ta tùy dự án, ví dụ như trong một kênh của chúng ta có 2 PLC, mỗi PLC sử dụng 500 tắc thì chúng ta sẽ để ở đây là 1000, là sẽ được tối ưu và đọc cái dữ liệu sẽ nhanh hơn. Chọn OK. Sau đó chúng ta sẽ tạo một tắc, new tắc, đặt tên. Đây sẽ tạo một vài vùng để biết được địa chỉ của PC này thì chúng ta sẽ đọc menu của PC. Đây đã có các địa chỉ của nó. Ví dụ như vùng X0 là địa chỉ nó là 101025, tương tự Y sẽ là 001281. Sẽ tạo một vài tắc để ở địa chỉ Y của RAM, ví dụ như là Y1 01282, chọn chết thì nó sẽ tự ra được chữ bull. Apply. Status là good, là kết nối thành công với PC. Tiếp tục tạo Y2 thì tiếp theo. Okay. Tiếp theo sẽ tạo một vài vùng địa chỉ vùng D, vùng 4x. Ví dụ như đây sẽ dùng D0 là 404097. Đây kiểu liệu định sẽ là kiểu Word. Cũng có một số kiểu như là kiểu short, double word, long, float, long và double. Ví dụ như ta muốn đọc có số âm thì chúng ta sẽ chọn kiểu short, hoặc là chúng ta nếu muốn đọc số lớn hơn thì sẽ dùng double word. Ví dụ như đây sẽ chọn kiểu short line. OK. Tiếp theo em sẽ đọc một số vùng như là vùng D1 có địa chỉ là 404.098. Ví dụ chúng ta cần đọc kiểu dấu chấm động, số thập phân thì sẽ ví dụ một kiểu là float. OK. Không. Và kiểu float này thì hiện tại nó đang chiếm là 4 byte. Mình sẽ ví dụ thêm một vùng D2. 4 byte thì tương đương với 2 word. Nếu chúng ta đọc tắt tiếp theo với địa chỉ 99 này thì sẽ bị chồng nhớ lên cái tắt trước đó. Ví dụ đây sẽ bị chồng chéo vùng nhớ, ví dụ thay đổi giá trị ở tắt D1 thì tắt D2 cũng sẽ bị thay đổi giá trị. Để tránh trường hợp đó thì để sẽ tạo sau khi tạo tắt D1 thì chúng ta phải tạo một tắt cắt ra 2 word, do tắt D1 đã chiếm 2 word. Có độ lớn do kiểu float này có độ lớn là 4 byte thì sẽ chiếm hết 2 word, thì tắt tiếp theo chúng ta phải cắt ra 1 word. OK, thì sẽ không bị cái hiện tượng chồng chéo vùng nhớ lên nhau. Sau khi tạo xong Ethereum server thì ta sẽ lưu lại. Bước tiếp theo ta sẽ mở Attack Builder lên, chạy giống như admin. Chọn New Project, tên,
chọn driver là Ataraver Plan. Địa chỉ bi dưới này là địa chỉ bi để kết nối với Ataraver server 92.168.1.56. ok, ta chọn tool inbox on. ok, thì các tắt cũng đã được hiển thị ở tab builder. Sau đó chúng ta sẽ nhấn project register để đăng ký vào dự án. Lưu lại. Okay. Tiếp theo sẽ hướng dẫn các anh chị thiết kế một WinForm đơn giản để đọc và ghi các tag trên Ataraver server. Đầu tiên các anh chị mở Visual Studio 2019 lên, chọn Create a New Project. Ở đây tìm diễn đến WinForm. WinForm.net phần 1 .net. Đây ta sẽ chọn đường dẫn lưu. ok, tên. .net đây là phần 1 4.5. copyright. Đây là một giao diện của một dự án WinForm. Thì đầu tiên thì hướng dẫn các chị kéo các tool vào. Đầu tiên ta sẽ dùng đến luôn luôn dùng tool iDriver. Tiếp theo sẽ kéo một bài vùng nhớ, chọn iLabel để đọc các vùng nhớ lên. Để sẽ chỉnh phông cho nó to lên xíu. ok, tắt cho nó, chọn iLabel 1, tắt name. Name ta sẽ chọn về không, copy. Đây là D1. Đây là D2. Theo ta sẽ có dùng đến button. Ta sẽ đặt tắt cho nó. iDriver, tắt name, D1, tương tự button 2. chọn Y2. Ta sẽ kéo một số hình ra để làm ngõ ra. chọn Image, cắt tắt Driver. Đây tắt tiếp là 1, sẽ là 0. chọn hình, đi ví dụ chọn motor, chọn bấm bấm bàn, T là màu xanh, C là màu sáng. Tiếp theo ta sẽ đặt tắt cho nó.
I1 tương tự, đây đặt là I2. Ok, sau khi thiết kế xong chúng ta sẽ chạy nhấn start để chạy bình phong lên, mở Telegram server lên. Ta sẽ đổ vài giá trị đây. Đây, các nguồn quật đã được hiển thị. Hiệu sót có số âm, ta sẽ thử một vài số âm. Ok, các số đây hiển thị lên bình phong. Theo chúng ta thử nhấn để on I1 lên, on I2 sẽ tắt. Tiếp theo sẽ quay về thực tế BUC. Đây là BUC Delta DVB12SH2 được cấp nguồn và kết nối với máy tính thông qua các RS 485, và đây là giao diện trên SCADA. Sẽ nhấn on hay không, và cái còi đang được đấu với I1 thì đã sáng lên. Tiếp theo sẽ nhấn I2 thì các đèn địa chỉ quy của PC đã sáng. Ok, tiếp theo sẽ nhấn tắt I1 thì còi đã tắt, và tắt I2 thì PC cũng đã tắt. Tiếp theo xin hướng dẫn các chị thiết kế một phát web đơn giản. Đầu tiên các chị sẽ truy cập vào ODC, program file, chọn HTML, chọn phát web designer, copy thư mục template, sau đó quét sang thư mục các chị muốn deploy trang web. Ví dụ đây thư mục web, ta sẽ mở phát web designer lên, chạy như admin, tạo một dự án mới, new. Thì đây để điền được cái service này chúng ta cần phải thiết kế trong bình phong. Ở đây chúng ta sẽ kéo thêm iWeb service ra, và ta sẽ config ở đây để chọn driver, chọn bột không, vì là 2.1.8.1.6 với lại bị kết nối với Ethereum server. Okay. Sẽ chạy lên để phát web có thể kết nối. Ở đây ta sẽ điền IP một config xong. Một không. Ok, theo ta sẽ new view. View thì ta sẽ tạo các route thì ta sẽ tạo các column, và trong column ta sẽ tạo các component. Ở đây thì chọn component là icon. Đầu tiên là I1, đây I1 sẽ copy ra, sau đó sửa lại, filter và sửa tắt. Hai, đây là đèn không, đây là tắt đèn không, đây là đèn 1,
D1, đây là D2, ok. Sau đó ta sẽ lưu lại, và lưu vào chính là cái đường dẫn chúng ta vừa mới còn copy ra. Đây, template, copy, lưu đề lên file này, ok. Sau đó ta sẽ mở AS lên, add website, đây chọn net 4.5, đường dẫn chính là đường dẫn chúng ta vừa mới copy. Template, ok. Chọn IP, bọt ta sẽ đặt lại cái bọt, ok. Sau khi tạo xong, ta sẽ nhấn vào nút browser 192.168.1.56.2.9050 để mở trang web lên. Thì đây là giao diện website đơn giản được thiết kế từ Fastweb. Ta sẽ thử được một vài giá trị trên Altera server. Ví dụ như này, độ i1, độ i1. Ok. Ta sẽ đọc cái giá trị của D2. Thì Fastweb đã nhận giá trị real time. Như vậy là chúng ta đã thiết kế xong WinForm và Fastweb chạy đồng thời cả hai cùng lúc. Như vậy thì em đã hướng dẫn xong cho các anh chị cách đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ BUC Delta DVB12SA2 lên phần mềm Altera server sử dụng dây cáp RS485. Cảm ơn anh chị đã theo dõi.